hầu vì là thẹn kén thẹn tới khoa của mày tàu nó vì bạn đi trộn đặt chặt kìm hay giờ tăng thảo vì bạn tàu nó trộn lên tắt cái đàm rồi chặt kìm thà vì khâu ngày mà bên thà về thả tới mình khâu này mà bên đi cho thật tặng này người thả tay biết rồi tặng ấy sẵn lại đọc bảo xì cho nhá sẽ sẵn ở điện mơ lội chặt cái thà khối mà là bên bốc nông bảo xì sẽ đặt sang nông cái ba nông châu tắt tiền bạcสั่งtớiสั่งmàu một bạcสั่งtớiสั่งhầu chênh rồi chỉ mời được bạcสั่งmời đi mới tàu hầu chênh bị mạch lại bạc sáng này khơi sang hậu chén hơi chụp tạm đọt vậy Cây, tinh con nó bò thọt đây hai cung cái tinh tà ra đi hai cung cái tinh tà ra làm tinh tà là ọc mới tà ra kêu người đây đi hả mình giờ tà ra kêu người đây không tập đọc nha tập không phải là mình có không anh ăn không khi ông ra lọc kia tôm đây mà mùi tới con đặt cái người chi vì trong khi kia là giờ tay nó là nó khâu chỗ theo ăn vô được và rắn cái chi
ô lại dừng mặt khinh đây sai mà lên dạ trở bạt dạ trình sốt cho bạt các bạn ơi làm phải buồn ai trong buồn mình cái rồi tôi ai chẳng thôi sạc tức đấy sạc cái này hả chẳng thôi tôi dọc thằng này chơi một cái nói này ông nẹ mùi mau rồi chuột mà nè ai lợi anh ơi còn chặt chạm ơi nó còn tạm play mấy nhưng có đoàn không tránh nhỉ cặp bị lừa cát nè cá tờ